Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục bệnh thường gặp trên website mạng y tế.vn. Phòng ngừa các bệnh thường gặp trong mùa mưa. Thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu có những cơn mưa xen kẽ với những ngày nắng nóng cao độ. Sự chênh lệch nhiệt độ và thay đổi của thời tiết sẽ làm cơ thể chúng ta suy giảm sức đề kháng. Đây chính là thời điểm cơ thể dễ gặp các bệnh thường gặp trong mùa mưa như hô hấp, da, cảm cúm, dịch sốt xuất huyết. Do đó, mọi người cần lưu ý phòng ngừa các bệnh này. 1. Cảm lạnh thông thường và cúm là bệnh truyền nhiễm cấp tính, dễ gặp phải ở mọi lứa tuổi và thường xảy ra nhất trong mùa mưa. Bệnh dễ gây thành dịch lớn do nhiễm virus cúm. Bệnh lây lan trong không khí và qua tiếp xúc. Ví dụ như hít phải virus bệnh trong không khí, tiếp xúc chung đồ vật với người bị bệnh. Biểu hiện lâm sàng: nhức đầu, đau mình mẩy, sốt, ho và mệt mỏi. Bệnh gây ảnh hưởng lên đường hô hấp trên và dưới. Thông thường bệnh diễn biến tự khỏi xong có thể gây nhiều biến chứng nặng hay gặp. Nguy hiểm nhất là viêm phổi do vi khuẩn và suy đa trạng. Điều trị: giảm các triệu chứng do bệnh gây ra như sốt, đau đầu, đau mỏi người. Người bệnh cần được nghỉ ngơi cho đến khi hết sốt, ăn thức ăn dễ tiêu và uống nhiều nước. Trong trường hợp bị nhiễm một số loại tuyết virus đặc biệt như cúm AS5N1 thì phần lớn người bệnh cần hỗ trợ hô hấp trong 48 giờ đầu nhập viện. Các thuốc kháng virus cũng được sử dụng, tuy nhiên hiệu quả của nó vẫn chưa được kiểm chứng. Dự phòng: biện pháp chủ yếu để phòng bệnh cúm là sử dụng vaccine cúm. Ngoài ra, chúng ta nên uống nhiều nước và bổ sung các vitamin và khoáng chất để cơ thể luôn khỏe mạnh. Đối với trường hợp nghi ngờ nhiễm virus AS5N1 thì cần cách ly bệnh nhân nghi ngờ và mang các phương tiện bảo hộ lao động đi găng, đội mũ, khẩu trang N95, quần áo bảo hộ, rửa tay khi tiếp xúc với bệnh nhân. 2. Bệnh sốt rét. Đây là bệnh nguy hiểm nhất vào mùa mưa. Bệnh sốt rét do muỗi Anopheles cái gây ra. Muỗi mang mầm bệnh từ người nhiễm bệnh sang người khỏe mạnh. Triệu chứng: khi bị sốt rét, người bệnh có thể xuất hiện những triệu chứng như sốt, nhức đầu, buồn nôn, đau cơ. Phòng ngừa: để tránh muỗi đốt gây bệnh sốt rét, bạn cần chú ý tiêu diệt muỗi, bọ gậy, loang quang xung quanh nhà, nhất là ở những vũng nước đọng. Lưu ý khi ngủ, cần nằm màn để giảm nguy cơ tiếp xúc với muỗi. Tốt nhất bạn nên dự trữ một số thuốc hạ sốt tại nhà để phòng tránh sốt đột ngột trong đêm. Chủ động loại trừ nơi sinh sản và cư trú của muỗi như nước tù, cây cối rậm rạp. 3. Bệnh sốt xuất huyết. Số trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết dengue tại TP Hồ Chí Minh giảm nhẹ trong 2 tháng vừa qua. Tuy nhiên, những cơn mưa đầu mùa sắp tới sẽ tạo điều kiện cho muỗi sinh sản và bùng phát dịch bệnh. Bệnh sốt xuất huyết là bệnh truyền nhiễm cấp tính, có thể gây thành dịch do virus dengue gây ra. Bệnh lây lan do muỗi vằn đốt người bệnh nhiễm virus, sau đó truyền bệnh cho người lành qua vết đốt. Hai loại muỗi vằn truyền bệnh có tên khoa học là Aedes aegypti và Aedes albopictus. Triệu chứng thường xuất hiện đột ngột với sốt cao, người mệt mỏi rũ rượi, nhức đầu, đau sau hốc mắt, đau cơ, đau thắt lưng và đôi khi đau chân. Thường kèm theo đau họng, buồn nôn, nôn mửa, tiêu chảy và đau vùng thượng vị, vùng trên rốn và dưới mũi xương ức. Do chưa có thuốc điều trị đặc hiệu và chưa có vaccine phòng bệnh nên bệnh sốt xuất huyết thường gây ra dịch lớn với nhiều người mắc cùng lúc, làm cho công tác điều trị hết sức khó khăn. Có thể gây tử vong nhất là với trẻ em. Cách phòng bệnh tốt nhất là thường xuyên diệt muỗi, lăng quăng, bọ gậy. Loại bỏ nơi sinh sản của muỗi. Diệt lăng quăng, bọ gậy bằng cách đậy kín tất cả các dụng cụ chứa nước. Thả cá vào các dụng cụ chứa nước lớn. Ngoài ra, đối với các bé, cần lưu ý việc phòng chống muỗi đốt cho trẻ, mặc quần áo dài tay, ngủ trong mùng kể cả ban ngày. 4. Các bệnh về da. Một trong những bệnh thường gặp vào mùa mưa, nhất là khi đường phố thường xuyên ngập nước, đó là các bệnh ngoài da như nước ăn chân, viêm nang lông, mụn mủ trên da, viêm ké. Để phòng tránh các căn bệnh này, người dân cần chú ý chọn lộ trình phù hợp, tránh các con đường ngập nước. Khi làm công việc bắt buộc phải tiếp xúc với nước hoặc ra ngoài trời mưa, cần chuẩn bị sẵn áo mưa hoặc các đồ bảo vệ khác. Nếu chẳng may dính nước mưa, nước ngập, người dân cần vệ sinh sạch sẽ, lau khô.
Khi da bị tổn thương, ngứa, loét, là chỗ vi khuẩn tấn công tạo thành những mụn mủ trên da, cần vệ sinh thật sạch bằng cồn nhẹ, nước sạch và đến ngay thầy thuốc. Bên cạnh việc phòng tránh một số bệnh nêu trên, chúng ta cũng phải lưu ý tới một số căn bệnh khác thường xuất hiện trong mùa mưa như sốt phát ban, nhiễm trùng máu, nhiễm trùng nước, bệnh tả, bệnh trùng xoắn móc câu. Khuẩn xoắn móc câu ký sinh có thể gây nguy hại cho thận, gan, gây viêm màng não và hô hấp cấp. Hãy luôn sử dụng thực phẩm nấu chín và chuẩn bị cơ chế bảo vệ sức khỏe phù hợp với mình khi một mùa mưa nữa lại bắt đầu. Nguồn: sưu tầm. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.